Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến mới nhất của tuyệt thế Đường Môn 2, tuyệt đế tu vi 70 vạn năm hay còn được biết đến là hồn linh đầu tiên của Hoắc Vũ Hạo đã xuất hiện. Tuy nhiên, nó lại bị đem ra đấu giá và cuối cùng rơi vào tay Tiếu Hồng Trần. Lúc bấy giờ, chưa ai biết được thân phận khủng bố của hồn thú này. Trong buổi đấu giá, nó được giao bán với tư cách là phôi thai hồn thú 10 vạn năm, được bảo quản trong hồn đạo khí cấp 9. Như chúng ta đã biết, trong giới hồn thú, bất cứ hồn thú nào khi tu luyện đến cấp bậc 10 vạn năm đều có hai sự lựa chọn. Nếu chọn tiếp tục tu luyện thì nhất định phải ngày càng mạnh mẽ để có thể vượt qua thiên kiếp. Khi vượt qua được đại hạn của 10 vạn năm đến 20 vạn năm thì nó đã trở thành siêu cấp hồn thú. Có điều, không phải bất cứ hồn thú nào đến bậc 10 vạn năm đều chọn con đường này, vì chúng còn một con đường khác nữa, chính là trùng tu. Nếu chọn cách thức này, sẽ có thể từ hồn thú hóa thành nhân loại, sau đó từ hình dạng nguyên thủy nhất lớn dần, khi nào tu vi đạt đến bậc hồn thánh cũng chính là lúc trở thành một con người thật sự. Mà bất cứ hồn thú nào tu luyện đến cấp bậc này đều có rất nhiều cơ hội đột phá cấp bậc siêu cấp đấu la, nhưng có rất ít hồn thú lựa chọn con đường này. Tại sao chứ? Bởi vì hồn thú trùng tu cũng có nghĩa là bọn chúng tự tay xóa bỏ hết tất cả tu vi của mình. Tuy nhiên, bọn chúng vẫn còn trí nhớ và không cần liệp sát hồn thú vẫn có được hồn hoàn và hồn kỹ theo từng cấp bậc. Bên cạnh đó, bọn chúng không hẳn giống hoàn toàn với con người. Trong quá trình trưởng thành, bất cứ hồn sư cường đại nào cũng có thể nhận ra điểm khác biệt của chúng. Mà những hồn thú lựa chọn con đường này cũng là những đối tượng tuyệt vời cho hồn sư muốn liệp sát hồn thú 10 vạn năm. Cho nên có thể nói, con đường tu luyện đột phá của hồn thú 10 vạn năm là cửu tử nhất sinh, còn con đường trùng tu gần như là thập tử vô sinh. Bởi vậy, những hồn thú tu luyện đến 10 vạn năm rất ít khi nào chọn con đường này, mà trường hợp của Tuyết Đế có chút đặc biệt. Lúc bấy giờ, Tuyết Đế gặp được một gốc Tuyết Liên tu vi chừng 10 vạn năm. Bản thân Tuyết Liên rất khó tự mở ra linh trí, nhưng lại có được thiên địa tinh hoa rất tinh khiết. Bởi thế, nàng lấy Tuyết Liên làm vật dẫn trong quá trình phong ấn căn nguyên lực mới có thể trùng tu thành người. Thế nhưng không may, trong quá trình ấy đã bị một hồn sư bắt được và nhốt vào hồn đạo khí cấp 9, gọi là Phong Thần Đài phong ấn lại. Một con hồn thú đang trong quá trình chuyển hóa thành con người thì bị phong ấn thành phôi thai, chuyện này có ý nghĩa gì? Đây chẳng phải nói con hồn thú ấy có thể cho người ta mặc sức lấy mạng sao? Cũng chứng tỏ chỉ cần ra tay với nó sẽ có được hồn hoàn và hồn cốt 10 vạn năm. Không chỉ vậy, theo kết quả nghiên cứu của chuyên gia phòng đấu giá, khi sử dụng phôi thai này có thể có hai khả năng. Một là có được hồn hoàn và hồn cốt 10 vạn năm, nhưng do hồn thú này bị Phong Thần Đài phong ấn trong quá trình chuyển hóa nên rất có thể xác suất hấp thu được không lớn. Thế nhưng nếu hấp thu được nó sẽ trực tiếp chuyển hóa thành vũ hồn. Vậy thì một hồn hoàn và hồn cốt 10 vạn năm làm sao có thể so được với một vũ hồn có thể phụ thêm 9 cái hồn hoàn đây? Ban đầu khi nghe thông tin giới thiệu về vật phẩm này, Hoắc Vũ Hạo cũng không có hứng thú, vì tính cả Y Lai Khắc Tư, hắn đã có đến 3 vũ hồn rồi. Hơn nữa, vừa nhìn thấy phôi thai vẫn còn sự sống, hắn không cách nào nhận tâm xuống tay. Chưa kể đến giá khởi điểm 150 triệu kim hồn tệ cũng là con số trên trời mà hắn không thể mua nổi. Khi đưa ra con số này, Hoàng đế Tinh La đã biết cháu trai của đường chủ Minh Đức Đường chắc chắn sẽ mua nó bằng được. Tuy nhiên, ông đã dự tính cả, ít nhất trong 10 năm tới, với thực lực của Tiếu Hồng Trần tuyệt nhiên chưa thể thử dung hợp. Mà trong quá trình ấy, nếu không thể tìm được vị hồn đạo sư chế tạo ra hồn đạo khí cấp 9 kia thì cũng không có khả năng dung hợp được. Và cuối cùng, ca đã cắn câu, Tiếu Hồng Trần đã chốt được vật phẩm. Tuy nhiên, sau khi mang về đế quốc Nhật Nguyệt, nó đã được Kính Hồng Trần bảo quản ở mật thất bên dưới lòng đất Minh Đức Đường để nghiên cứu. Sau này, trong lúc Bản Thể Tông cho người đến cướp đi phôi thai này khỏi tay Minh Đức Đường, Tuyết Đế vì không chịu khuất phục đã tự bạo. Rất may, khi ấy Băng Đế đã nhận ra phôi thai kia chính là Tuyết Đế. Bởi vậy, nàng đã bảo Hoắc Vũ Hạo giúp đỡ và cứu lấy Tuyết Đế khỏi tay Độc Bất Tử cùng Kính Hồng Trần. Cũng may, lúc bấy giờ chỉ là tự bạo linh lực. Hiện tại còn lại một chút căn nguyên đã được Y Lai Khắc Tư trợ giúp phong ấn lại bên trong tinh thần hải của Hoắc Vũ Hạo. Cũng tại khoảnh khắc gặp mặt, Y lão cũng phải công nhận rằng Tuyết Đế là sinh vật có linh thức mạnh nhất mà ông gặp sau khi lạc vào thế giới này. Ngay cả con tằm tu vi cao ngất kia, về phương diện linh thức cũng không cách nào so được. Không chỉ vậy, linh thức của Tuyết Đế cực kỳ tinh khiết. Hồn thú này sở hữu linh hồn ưu tú nhất thiên hạ, gọi là Băng Thiên Tuyết Nữ. Cuối cùng, khi Hoắc Vũ Hạo đủ mạnh, Y Lai Khắc Tư đã giúp Tuyết Đế trở thành hồn linh của hắn. Kỹ năng mà hồn linh này đem lại cho Hoắc Vũ Hạo bao gồm Đế Hàn Thiên, Tuyết Vũ Diệu Dương, Đế Trưởng, Đại Hàn Vô Tuyết, Đế Kiếm, Băng Cực Vô Song và Băng Tuyết Nhị Đế Kiêu Ngạo. Có thể nói, để làm được điều này là cả một quá trình dài. Hãy cùng mình đón chờ ở những diễn biến tiếp theo trong tuyệt thế Đường Môn nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.